Ok, xin chào chị Hạnh. Chào Hải. Nay, nay thì chị em mình tiếp tục vào cái bài số 3 nhé chị Hạnh nhé. Bài Thật số ra 3. Và hôm trước là mình đã nói chuyện với nhau về bài calo, đúng không ạ? Số 2 là bài về vai trò của nước. Chị Hạnh có thể nhắc lại cho em một chút về cái nội dung của hai bài mà mình đã làm việc hôm trước không? riêng bài về calo ấy thì chị nhớ có một điều là khi mà mình ăn uống, cái cân nặng của mình ấy, kiểm soát chủ yếu là từ calo đầu vào và calo đầu ra. Mình phải tuân thủ theo cái sự chỉ dẫn của các cái nhà mà hướng dẫn, gọi là huấn luyện viên đang hướng dẫn mình để mình tuân thủ con số calo kỳ diệu của mình. Và khi mình tuân thủ được con số calo thì mình sẽ giải quyết được cái bài toán là kiểm soát được cái vóc dáng của mình. Đó là cái bài về calo. Và cái bài thứ hai là bài về nước, thì mình cũng phải nhớ cái con số kỳ diệu về nước của mình. Mỗi một ngày mình uống được bao nhiêu, và nước thì mình uống theo cái công thức là từ 0,4 đến 0,7. Thì mới như là một người mới thì nên uống từ 0,4 nhân với trọng lượng cơ thể, và uống thì chia đều từ sáng đến chiều rải rác ra, và uống thì mỗi lần uống chia thành cụm nhỏ, và có những cái thời điểm vào uống nước. Ví dụ như là uống sau khi ngủ dậy, thì uống và trước khi tắm, trước khi ăn và trước khi đi ngủ. Thì đấy là cái bài và về nước và chị đã nhớ được. Không biết là còn sót chỗ nào không thì nhờ Hải có thể bổ sung giúp chị. Tuyệt vời quá, gần như là đầy đủ. Có nghĩa là cái câu chuyện về ăn uống của mình ấy, thì nếu như mà mình nắm được kiến thức, số 2 nữa là mình nhớ mình áp dụng, thì chắc chắn là mình sẽ đạt được cái kết quả. Bài về calo thì chuẩn luôn, là phải nhớ cái con số calo kỳ diệu, tức là cái con số calo mình được phép nạp vào để giúp cho mình kiểm soát cân nặng cũng như cải thiện sức khỏe. Bài về nước cũng đơn giản như vậy thôi, là mình phải xác định xem là mình cần phải uống bao nhiêu nước. Cách uống thì chỉ cần nhớ trong đúng là đúng đủ đều, đúng loại đúng cách. Đủ thì theo cân nặng và nhân với công thức là tối thiểu là nhân với 0,4 hoặc là nhân 0,5 nhân 0,6, và các cái thời điểm quan trọng mình cần phải uống nước. Thì đấy là những cái nội dung chính mình cần phải nhớ. Chúc mừng chị nhá, đã hai bài đã rất là tuyệt vời. Ngày hôm nay thì em sẽ cùng với chị đi tiếp vào cái bài số 3. Bài số 3 thì nó có cái tên là dinh dưỡng tế bào. Đó. Thế thì chị Hạnh trước giờ đã từng nghe cái từ tế bào bao giờ chưa? Chị thì cũng nghe thấy từ tế bào, nhưng mà thú thật là chị cũng chưa hiểu rõ về tế bào nó là như thế nào đâu. Ừ. Chị cũng nghe đâu đó họ nói là mỗi gia đình như một tế bào của xã hội ý. Thì chị cũng hiểu là tế bào là một cái thành phần gì nó rất rất là nhỏ, nhưng mà về chi tiết như thế nào thì có khi là phải nhờ Hải chia sẻ thêm. Ừ. Hiểu như chị thì cũng tương đối rồi đấy. Tế bào chính là một cái đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể của mình. Cái cơ thể người của mình đây này, nó được cấu tạo bởi từ một cái đơn vị nhỏ nhất gọi là tế bào. Giống như là cái ngôi nhà của mình ấy, nó được cấu tạo từ những cái viên gạch nhỏ nhất. Đấy là những cái gọi là đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên ngôi nhà. Thì cơ thể của mình ấy cũng có đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể gọi là tế bào. Đó. Và cơ thể của người đấy thì có khoảng tầm 70 đến 100 nghìn tỷ tế bào. Đó. Thế thì bây giờ em sẽ mời chị Hạnh đọc một cái phần về tế bào này nhé. Đó. Thì chị hỗ trợ chị đọc đi. Ngày 3 dinh dưỡng tế bào. Bạn có biết lợi ích lớn nhất của chương trình này là gì không? Đó là dinh dưỡng tế bào. 90% chất dinh dưỡng được hấp thụ ở ruột non bởi các vi nhung mao. Hai, đây là hình ảnh các vi nhung mao khỏe mạnh, và đây là hình ảnh các vi nhung mao bị tổn thương. Ba, khi vi nhung mao bị tổn thương, giảm khả năng hấp thu dinh dưỡng, tăng thẩm lậu các chất có hại vào cơ thể. Bốn, các nguyên nhân làm tổn thương các vi nhung mao là: một, xem ví dụ ở mặt trước. Năm, chương trình này có thể cung cấp cho bạn chính xác những thứ bạn cần: dinh dưỡng tế bào, dinh dưỡng đến từng tế bào. Chương trình dinh dưỡng tế bào giúp bạn: một, làm sạch và phục hồi hệ vi nhung mao. Hai, hấp thu đúng các chất dinh dưỡng, bảo vệ cơ thể khỏi độc tố và các chất gây hại. Ba, tái tạo các tế bào khỏe mạnh.
Cứ như vậy, việc cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng cho phép cơ thể bạn cân bằng và tối ưu hóa các chức năng của tế bào. Do đó, chúng ta có thể tự làm lành, tự tái tạo những nơi bị tổn thương. Rồi, cảm ơn chị. Tức là trong này chị được nghe rất là nhiều lần người ta nhắc lại cái từ gọi là tế bào, đúng không ạ? Tế Đúng. bào rồi là dinh dưỡng tế bào. Thì vừa em có nói là tế bào chính là đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể. Cơ thể mình được cấu tạo từ 70 đến 100 nghìn tỷ tế bào. Thế thì theo chị Hạnh bây giờ để cơ thể khỏe mạnh thì từng tế bào có cần phải khỏe mạnh không? Chắc chắn rồi. Cơ thể được cấu tạo bởi tế bào thì khi mà các tế bào khỏe thì cơ thể mình thì chắc chắn là khỏe. Rồi, ok, muốn cơ thể khỏe từng tế bào phải khỏe. Bây giờ câu hỏi tiếp theo, muốn tế bào khỏe theo chị thì cần phải có những cái điều kiện gì? Theo chị thì muốn tế bào khỏe thì cái thứ nhất là mình phải có cái nguyên liệu đầu vào, ví dụ như là thức ăn đúng cho tế bào cần. Cái thứ hai là mình phải có những cái môi trường để không gây hại cho tế bào. Ờ, Đó thì theo như chị được hiểu có hai cái phần như thế, thì nhờ Hải hỗ trợ thêm. Chuẩn là đầu tiên đấy là muốn tế bào khỏe thì phải cung cấp nguyên liệu cho nó. Cung cấp đầy đủ đúng loại nguyên liệu mà tế bào cần. Đấy chính là dinh dưỡng tốt. Được chưa ạ? Và cái điều kiện số 2 thì chị thì nói về là môi trường cho nó. Nhưng mà cái điều kiện số 2 chính xác hơn thì đó chính là cái hệ thống hấp thu, đưa được dinh dưỡng vào rồi, đúng không ạ? Nhưng quan trọng là cái dinh dưỡng đó nó có đến được từng tế bào hay không, thì đấy là vai trò của cái hệ thống hấp thu. Và chị vừa mới đọc cái phần vừa nãy đấy ạ, 90% dinh dưỡng đi vào cơ thể được hấp thu ở đâu? Chính là ở hệ tiêu Ừ, hóa. những cái đó. Hệ tiêu hóa, và chính xác hơn đấy là ở cái khu vực nào của hệ tiêu hóa, thì câu trả lời đấy chính là ở khu vực ruột non. Được chưa ạ? Tức là cái quá trình tiêu hóa thức ăn trong cơ thể người có phải bắt đầu từ cái việc mình đưa vào miệng không? Đúng Đúng không rồi. ạ? Sau đấy răng của mình sẽ nhai để cắt nhỏ thức ăn ra, đúng không ạ? Đầu tiên nó là từ một cái miếng thịt, sau đấy đưa vào miệng của mình, răng mình nhai ra nó thành những cái phần nhỏ hơn, đấy gọi là tiêu hóa cơ học. Sau đấy thì xuống thực quản, xuống dạ dày, đúng không ạ? Tại dạ dày thì bắt đầu lại diễn ra tiếp tục cái quá trình tiêu hóa tiếp theo, nó gọi là tiêu hóa hóa học. Có nghĩa là gì? Thức ăn lại được nhào trộn này, đúng không ạ? Rồi các loại dịch được tiết đổ vào dạ dày để phân cắt ở cái cấp độ nhỏ hơn nữa, và xử lý đến cái mức độ mà nó sẽ thành những cái dinh dưỡng, tức là những cái giống như là những cái dạng lỏng và chất bột, và nó được đưa vào trong cái gọi là ruột non của mình để nó tiếp tục cái quá trình tiêu hóa. Còn lại những cái cặn bã, những cái chất thải thì nó được đưa xuống ruột già và đại tràng để ngày hôm sau mình tống ra ngoài đi đại tiện, đúng không ạ? Thế thì tại khu vực ruột non, chị nhé, tại khu vực ruột non nó sẽ diễn ra cái quá trình gọi là tiêu hóa dinh dưỡng, đúng không ạ? Hấp thu dinh dưỡng. Thì chị nhìn trên màn hình đây là có một cái khung có 4 cái hình, đúng không ạ? Thì cái hình bên phải trên cùng, em đưa cái con chuột này, chị có nhìn thấy không? Nhìn thấy con, Chị không thấy, chưa thấy. ok, chắc là chỉ có ở đầu em mới có thôi. Thì cái hình bên phải trên cùng chính là hình của cái ruột non, và chị nhìn thấy một cái đường ống tròn tròn vào bên trong lòng của nó đấy, chị có thấy không? Bên trong Có. lòng cái đường ống đấy nó chính là một trong những cái hệ thống người ta gọi là vi nhung mao ruột non. Vi nhung mao ruột non hay còn gọi là lông ruột đấy. Đó. Và hai cái hình bên dưới là biểu hiện của hai cái hệ vi nhung mao. Cái hình bên phải mà chị nhìn thấy nó rậm rạp như một cái tấm thảm nhung ấy, đúng không? Thì đấy là gọi là hệ vi nhung mao khỏe mạnh. Được chưa ạ? Tức là khi nó khỏe mạnh ý, thì cái hệ thống này nó sẽ, lông ruột lông mao này nó sẽ dựng đứng lên như này, nó giống như những cái san hô ở biển đây này, nó cứ dựng lên ngoài ngoài như này. Và khi mà thức ăn dinh dưỡng nó được đưa vào đây thì nó lọt vào những cái khe này, chỉnh đúng không ạ? Đó. Và bên dưới cái cái thành của cái ruột non ấy, là cái hình góc trái bên trên đấy, là chị thấy nó là mặt cắt của cái vi nhung mao, và bên dưới nó là cái thành ruột như vậy. Thì nó có những cái mạch máu, dinh dưỡng đưa vào đấy được lọt qua những cái khe này và xuống dưới những cái mạch máu này, thì nó sẽ được vận chuyển đi đến các cơ quan, từng tế bào để nuôi từng tế bào. Được chưa ạ?
Đấy, thế thì vai trò đầu tiên của cái hệ thống vi nhung mao ruột non chính là giúp cho cái việc hấp thu dinh dưỡng, được không ạ? Và cái vai trò số 2 ấy là trong thức ăn của mình, trong cái việc mình đưa dinh dưỡng vào người thì mình sẽ đưa kèm cả những cái thứ phản dinh dưỡng, đúng không ạ, từ thực phẩm bây giờ đấy, là gây hại cho sức khỏe. Thì khi mà đến cái chỗ cái hệ thống vi nhung mao ruột non này, nó sẽ làm nhiệm vụ là phát hiện là những cái gì gọi là độc tố, những cái gì gọi là gây hại cho cơ thể, nó sẽ phát hiện ra và nó ngăn chặn lại. Thì cái hệ thống vi nhung mao ruột non này nó cũng giống y hệt như một cái hàng rào bảo vệ, phát hiện và ngăn chặn, giống như là hải quan ấy, hải quan biên phòng ấy, đúng không ạ? Nhiệm vụ là cho những người dân bình thường lưu thông qua lại, nhưng mà sẽ phát hiện và ngăn chặn những cái nhân tố mà có thể gây hại. Thì cái hệ thống vi nhung mao ruột non này nó làm đúng hai cái chức năng như vậy: hấp thu dinh dưỡng và ngăn chặn độc tố. Thế theo chị thì nếu mà nó làm hai vai trò như vậy thì cái hệ thống vi nhung mao này quan trọng hay rất quan trọng? Ờ, Theo như chị hiểu ấy, thì cái hệ thống vi nhung mao này nó rất là quan trọng. Ừ, cực kỳ quan trọng, đúng không ạ? Vì cơ thể mình muốn khỏe thì phải hấp thu dinh dưỡng, phải có dinh dưỡng, đúng không ạ? Thì cái chỗ này là cái chỗ mà đưa dinh dưỡng qua. Và cơ thể muốn khỏe thì nó phải không có độc tố, đúng không ạ? Thì cái chỗ này cũng là cái chỗ để ngăn chặn những cái độc tố đi qua, được không ạ? Đó, cho nên là cái cơ quan này nó vô cùng quan trọng, đưa dinh dưỡng, hấp thu dinh dưỡng và ngăn chặn độc tố. Thế thì chị nhìn bên dưới này này, 4 cái hình thì hai cái hình bên dưới là đại diện cho hai cái hệ thống vi nhung mao. Bên phải cái hình mà cái như một tấm thảm nhung, đấy chính là hệ thống vi nhung mao khỏe mạnh, được không ạ? Đấy là một cái hệ thống vi nhung mao khỏe mạnh. Nhưng bên trái thì sao? Cái hình hàng dưới mà bên trái đấy, thì chị thấy có cái sự khác nhau gì so với hình bên phải? Chị thấy ở hàng dưới bên tay phải ấy, thì là các cái hệ thống vi nhung mao nó đang rất là dài và nó như là một cái thảm nhung ấy. Còn Ừ, đến bên trái là nó bị cụp hết xuống rồi. ừ, Và chị cũng có liên tưởng là nghĩ là nếu mà nó bị cụp như này ấy, thì đồng nghĩa là như kiểu các cơ quan hải quan này nó không làm được nhiệm vụ hay sao ấy, ừ. đúng không? Thế theo chị thì bây giờ mà nếu mà nó khỏe mạnh, nó rậm rạp thế kia thì nó mới có bề mặt tiếp xúc lớn thì nó mới hấp thu được dinh dưỡng, đúng không ạ? Và nó rậm rạp như kia thì nó mới ngăn chặn được độc tố. Thế bây giờ bên cái hình bên trái là một cái hệ thống vi nhung mao gần như là bị trơ trụi hết rồi, không còn một cái lông nào. Và chị nhìn bên trong nó còn con nào là chảy xước, nào là viêm loét, nào là rất nhiều những cái vết xước, vết trượt như vậy. Thế thì theo chị thì với một cái tình trạng như vậy thì cái việc hấp thu dinh dưỡng cũng như là ngăn chặn độc tố thì nó sẽ có tốt không? Chắc chắn là nó sẽ không làm việc hiệu quả. Chuẩn luôn, tức là cả hai nhiệm vụ đều không hoàn thành, đúng không ạ? Dinh dưỡng mà đi vào đây thì có khi là cũng trôi tuột hết ra ngoài, đúng không ạ? Còn độc tố mà đi vào đây thì nó cũng không phát hiện ra luôn, có khi nó lại cho thẩm lậu vào luôn. Đó, cho nên là bệnh tật cũng từ đây mà vào, khỏe mạnh cũng từ đây mà ra. Đó, chị thấy không ạ? Thế nên là đây chính là cái vấn đề. Và chị có biết là những cái nhân tố nào, những cái yếu tố nào tác động làm cho cái hệ thống vi nhung mao nó bị tổn thương giống như cái hình phía dưới bên trái không? Chị có biết không? Trước đây thì theo chị được hiểu ấy, thì chị chỉ nghĩ là do mình ăn uống những cái chất ví dụ như là chua quá, cay quá, hoặc là mình ăn những cái đồ mà nó không có tốt cho cái hệ tiêu hóa ấy. Thì Ừ, trước đây thì chị nghĩ thế. ừ, Thế nhưng mà khi mà qua cái phần mà được em chia sẻ thì chị thấy nó còn nhiều các cái yếu tố khác nữa, thì cũng nhờ Hải chia sẻ rõ hơn ừ. để Nó cho rất chị là rõ rõ hơn. rồi, đấy chính là những yếu tố mà ở trong hình người ta ghi. Chị chị đọc đi. Các yếu tố làm tổn thương hệ tổn thương và tắc nghẽn hệ vi nhung mao. Thực phẩm có hại cho sức khỏe nếu thừa: chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa, đường tinh, tinh bột, muối, chất phụ gia, chất bảo quản, sự căng thẳng stress, ô nhiễm, khói thuốc, đồ uống có cồn, thuốc chữa bệnh, thuốc trừ sâu và khí thải độc hại. Đó, đấy chính là những tác nhân và làm tổn thương cái hệ vi nhung mao của mình. Theo chị thì những cái tác nhân này thì ai là người không không có không gặp?
Ừ, thật ra là đến bây giờ chị mới biết là thừa tinh bột. Tinh bột có nghĩa là được tính là những cái đồ ăn thức uống ví dụ như là cơm cháo bún miến phở không em? Đúng rồi. Thì có phải là nếu mà tính mà thừa tinh bột thì cũng có hại cho sức khỏe. Ừ. Thì thật ra là tính ra thì dân số mình phải đến 90% là ăn thừa cái nhóm này. Ừ. Thì bản thân trước đây chị sáng thì chị cũng ăn xôi, xong rồi trưa thì ăn cơm, xong tối thì lại ăn cơm, thế thì lượng tinh bột mình ăn thì cũng như thế là quá dư. Đúng Thì rồi. đó cũng là lý do tại sao mà cái hệ vi nhung mao của mình nó không được khỏe. Đúng rồi. Còn Chuẩn chất luôn. phụ gia với chất bảo quản thì cái này thì rõ ràng rồi. Thức ăn của mình bây giờ thì cũng không thể nào mà an toàn đảm bảo được. Đồ ăn thì mình cũng đâu có tự nuôi trồng được. Thế còn ngoài ra nữa chị thấy ở đây là có sự căng thẳng stress, thì với những cái cuộc sống công nghiệp bây giờ thì nói thật là không có căng thẳng mới là chuyện lạ. Căng thẳng rất nhiều thứ đúng không ạ? Ừ. Công việc rồi gia đình rồi con cái, rồi ngoài ra rồi khói thuốc. Cái đồ uống có cồn này thì chị nghĩ là có thể mình cũng không có thể mình kiểm soát được, nhưng mà cái thuốc chữa bệnh ý, Ừ. thì cái này thì nói thật ra là bây giờ mình quá lạm dụng những cái thuốc chữa bệnh. Chị thấy bây giờ gần như là ai cũng có vướng vào những cái điều này. Ừ. Thì đúng là hôm nay học thì mình mới thấy là để mà cho cái hệ vi nhung mao của mình nó khỏe mạnh thì đúng là nó rất rất là nhiều yếu tố liên quan đến đây. Chuẩn luôn. Thế có nghĩa là gì? Có nghĩa là không trừ một ai Đúng rồi. đều bị tổn thương hết, đúng không ạ? Bởi vì những cái yếu tố mà chị vừa đọc ấy làm gì có ai tránh được đâu, đúng Đúng không? rồi. Thực phẩm có ai chưa sức khỏe chả ai tránh được, căng thẳng stress thì càng không, đúng không? Làm gì có ai vui cả ngày được đâu, sẽ có lúc buồn, lúc cáu, lúc giận, lúc tức, rồi là lúc mệt, lúc mỏi, đúng không ạ? Ô nhiễm thì chả phải bàn, thuốc kháng sinh thì bây giờ uống tràn lan vô tội vạ, đúng không ạ? Đúng rồi. Thế thì 100% là đều có những cái yếu tố làm tổn thương cái hệ thống vi nhung mao này. Nhưng mà tuy nhiên thì có người thì nhiều, có người thì ít, đúng không ạ? Chứ không phải ai cũng như vậy. Nhưng mà tuy nhiên thì ai cũng gặp có những cái tác nhân gây ra những cái vấn đề cho cái hệ thống hấp thu. Cho nên là đấy mới có cái chuyện là ờ, nếu mà không hấp thu được dinh dưỡng mà không ngăn chặn được độc tố thì đương nhiên cơ thể đối mặt với lại rất nhiều vấn đề, đúng không? Rồi Đúng. mệt mỏi, sức khỏe yếu kém, sức đề kháng kém, và thậm chí có những người gặp vấn đề về cân nặng, đúng không? Những cái người mà hệ vi nhung mao hấp thu bị tổn thương nặng ấy thì làm sao mà hấp thu được dinh dưỡng nữa, đúng không ạ? Không hấp thụ được dinh dưỡng, Đúng. cơ thể mệt mỏi, rồi gầy yếu, suy nhược, không tăng được cân, đúng không ạ? Còn ngược lại những người béo thì sao? Những người béo thì lại bảo là do tôi hấp thu tốt, nhưng mà cái câu chuyện nó không phải do hấp thu tốt mà do cái hệ thống này nó bị tổn thương. Nó bị tổn thương như này thì làm sao mà nó phát hiện ra được là đâu là dầu thừa, đường thừa, mỡ thừa, độc tố, đúng không? Nó mà đưa hết vào cơ thể thì những cái dầu mỡ đường các thứ đấy thì có phải là những cái thứ đấy nó làm cho mình bị thừa calo không, tích mỡ không? Bài một mình được học rồi mà, đúng không ạ? Đúng Cho rồi. nên cái câu chuyện của những cái người mà bảo tôi béo là do tôi hấp thu tốt đấy, đấy là sai lầm, là do cái hệ thống hấp thụ này nó đang có vấn đề. Nếu mà nó hấp thu tốt thì nó đã phân biệt được đâu là cái thứ đưa vào, đâu là cái thứ không cần đưa vào. Đúng rồi. Nếu mà nó làm được cái việc đấy thì làm gì có cái chuyện dư thừa mà thừa cân, đúng không? Đó, cho nên là hôm nay là mình tìm hiểu là mình mới rõ được cái điều này, đúng chị? Đúng rồi. Rồi, thế thì khi đến với chương trình này thì mình lại gọi là chương trình dinh dưỡng tế bào. Đây là một trong những cái giá trị lớn nhất của chương trình này chị nhá. Không phải tăng cân, không phải giảm cân, chương trình này lấy là chương trình làm sạch cơ thể, được chưa ạ? Làm sạch cơ thể. Thế thì chương trình này với dinh dưỡng tốt nó sẽ giúp cho mình làm sạch và phục hồi hệ vi nhung mao, đúng không ạ? Bây giờ muốn khôi phục thì phải khôi phục từ cái hệ thống hấp thu này này, những cái tổn thương kia kìa là phải đi khôi phục nó trước. Thì khi đến với chương trình này có phải là mình được khôi phục không, đúng không? Đúng. Mình được làm sạch. Chị buổi sáng là chị được một cốc lô hội thảo mộc cô đặc, đúng không ạ? Đây là một trong những cái đồ uống có tác dụng là làm sạch, làm liền những cái tổn thương trong đường tiêu hóa. Nó làm sạch thật là từng khe kẽ, làm sạch rất sâu trong cái khu vực đường tiêu hóa của mình. Rồi là những cái vết chảy, vết xước trong đường tiêu hóa nó sẽ giống như lô hội, nó giống như một cái chất là làm liền, làm lành vết thương, giống như cồn sát khuẩn đấy. Đó, thì khi mà được dùng cái đồ uống làm sạch này, làm lành vết thương này,
sau đấy chị lại được một ly trà thảo mộc cô đặc, có đúng không? Thì cái trà thảo mộc cô đặc ấy nó cũng có hỗ trợ làm sạch tuyệt vời, nó còn làm sạch một cách tổng thể nữa cơ. Lô hội thì từng khe kẽ, còn trà thảo mộc cô đặc nó giống như một cái đồ uống làm sạch một cách tổng thể cho khu vực đường tiêu hóa, đúng không ạ? Và chưa kể là khi đến với chương trình này chị được hướng dẫn uống nhiều nước, bài số 2, đúng không ạ? Có phải chị uống nhiều nước hơn trước đây không? Đúng rồi. Và bài số 2 mình được học là vai trò của nước chính là, một trong những vai trò của nước chính là Hấp thu và đào thải các độc làm tố, sạch, đúng làm không sạch. ạ? Mình làm sạch, đầu tiên làm sạch sâu bằng lô hội, xong làm sạch tổng thể bằng trà thảo mộc, và cuối cùng là làm sạch bằng nước, đúng không ạ? Thế thì đấy chính là cái khi đến với chương trình này, đấy chính là mình được làm sạch. Khi được làm sạch ấy thì bắt đầu cái hệ thống lông ruột này vi nhung mao này nó mới bắt đầu mọc trở lại, đúng không ạ? Và cái tuổi đời của cái vi nhung mao ruột non ấy nó từ 7 đến 10 ngày. Cho nên là khi đến với chương trình này mình mới có cái gọi là làm sạch 10 ngày ấy. Chị hiểu ý này không ạ? Tại sao lại làm sạch 10 ngày? Bởi vì cái tuổi đời của một cái vi nhung mao ruột non là nó từ 7 đến 10 ngày, là nó thay mới. Được chưa ạ? Cho nên là mình kiên trì trong 10 ngày thực hiện cái cách ăn uống theo đúng con số kỳ diệu, ăn đúng theo gợi ý, thì đấy chính là cái 10 ngày làm sạch, sạch sâu, sạch ở cấp độ tế bào, đúng không ạ? Thế thì khi làm sạch thì cái vi nhung mao nó sẽ được phục hồi, nó mọc trở lại, đúng không? Và khi nó đã mọc trở lại rồi thì nó sẽ hấp thu tối đa dinh dưỡng và bắt đầu nó lại phát hiện ra độc tố để nó bảo vệ cơ thể, được không ạ? Và cái tiếp theo là nó đã làm được việc hấp thu rồi thì nó sẽ tái tạo tế bào khỏe mạnh. Đó, thì chị thấy không ạ? Đây là cái giá trị lớn nhất của cái chương trình này, chính là chương trình dinh dưỡng tế bào. Nó là chương trình làm sạch cơ thể, đào thải độc tố và phục hồi lại cái hệ thống vi nhung mao ruột non, hay còn gọi là cái hệ thống hải quan biên phòng, được chưa ạ? Và khi cái hệ thống này nó được phục hồi thì nó sẽ hấp thu tốt này, nó sẽ ngăn chặn độc tố tốt, thì lúc đấy cơ thể mình nó có khỏe không? Đó. Nó vừa được đầy đủ dinh dưỡng mà nó lại vừa được đào thải hết những cái thứ cặn bã ra, độc tố ra khỏi cơ thể, thì nó làm sao mà không khỏe được, đúng không? Chắc chắn là nó phải khỏe chứ, đúng không? Rồi khi mà nó đã được như thế rồi thì chắc chắn là cái việc kiểm soát cân nặng, tăng cân, giảm cân rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Cho nên là tăng cân hay giảm cân thì đều phải tuân thủ cái nguyên tắc là phải là làm sạch cơ thể và được phục hồi bằng dinh dưỡng tế bào. Và rất là tuyệt vời là khi đến với chương trình này là mình được uống lô hội, mình được uống trà, và mình được ăn một cái gọi là dinh dưỡng, đúng không? Được ăn một hỗn hợp dinh dưỡng công thức 1 F1, đấy chính là dinh dưỡng tế bào. F1 chính là dinh dưỡng tế bào. Dinh dưỡng tế bào có nghĩa là gì? Là dinh dưỡng mà tế bào cần. Dinh dưỡng tế bào là những cái thứ mà tế bào cần, được chưa? Và cái số 2 là đặc điểm của những cái dinh dưỡng được gọi là dành cho tế bào, đó là hấp thu rất là nhanh. F1 ăn vào cái là hấp thu ngay, kể cả có hệ thống hay tiêu hóa của mình có bị tổn thương vẫn hấp thu được nhiều, khác biệt so với lại những cái thức ăn thông thường. Nếu mà đường tiêu hóa mà bị tổn thương thì gần như ăn vào bao nhiêu là đào thải hết ra bấy nhiêu. Nhưng mà cái dinh dưỡng tế bào F1 đấy, nó là một cái dinh dưỡng, đặc điểm của dinh dưỡng tế bào là dễ hấp thu, được chưa? Cho nên có bị tổn thương thì ăn vào nó cũng hấp thu được rất nhiều. Và cái số 2, đặc điểm số 2 của dinh dưỡng tế bào là hỗ trợ đào thải độc tố, đúng không ạ? Lô hội thảo mộc cô đặc, trà thảo mộc cô đặc hay bữa ăn dinh dưỡng hỗn hợp dinh dưỡng công thức 1 đều có công dụng hỗ trợ đào thải tốt, tuyệt vời không ạ? Đó, và nó còn hỗ trợ cho cái việc đường tiêu hóa nữa cơ, đúng không ạ? Dinh dưỡng tế bào thì có nghĩa là hấp thu rất là dễ, thì đường tiêu hóa sẽ không phải vất vả làm việc nữa, không phải bị tổn thương nữa, mà chưa kể nó là dinh dưỡng sạch, được chưa ạ? Thế thì đấy chính là cái giá trị của cái chương trình này. Mình được sử dụng những cái loại dinh dưỡng sạch, dinh dưỡng dễ hấp thu, dinh dưỡng hỗ trợ đào thải độc tố, và dinh dưỡng làm sao hỗ trợ cho tiêu hóa, tuyệt vời không ạ? Thế thì có nghĩa là cơ thể của mình vừa được làm sạch sẽ này, vừa được đưa dinh dưỡng tốt vào người này, vừa được cái hệ thống hấp thu là vi nhung mao ruột non được khôi phục này, đúng không? Cùng một cái trải nghiệm chương trình thôi nhưng mình nhắm đến biết bao nhiêu là đích, đúng không ạ? Và cái tiếp theo đấy mới là tăng cân giảm cân. Chị thấy tuyệt vời không ạ? Đó, thì đây chính là giá trị, rất nhiều giá trị của chương trình này nhé, chứ không phải là cái câu chuyện là tăng cân hay giảm cân đâu, đúng không ạ? Tăng cân giảm cân thì dễ rồi, cứ là học đúng bài 1, ăn đúng con số kỳ diệu,
không cần ăn dinh dưỡng, cứ tính toán con số calo đúng bằng con số kỳ diệu thì là giảm cân, đúng không ạ? Nhưng mà cái ăn đúng con số kỳ diệu sẽ không hỗ trợ đào thải độc tố nếu như không có những cái dinh dưỡng hỗ trợ đào thải độc tố, đúng không ạ? Ăn đúng con số kỳ diệu nhưng sẽ không khôi phục được hệ vi nhung mao ruột non vì không có những cái sản phẩm hỗ trợ khôi phục, đúng không ạ? Cho nên là cái việc mà sử dụng dinh dưỡng này nó không phải là tăng cân giảm cân đâu, nó chỉ là một phần, tăng cân giảm cân nó chỉ là một phần nhỏ thôi, còn giá trị lớn nhất của chương trình này đấy chính là dinh dưỡng tế bào, đúng không ạ? Hỗ trợ đào thải độc tố, hỗ trợ khôi phục hệ thống vi nhung mao, hỗ trợ khôi phục cái hệ thống hấp thu ấy, cơ quan hải quan biên phòng ấy, nó sẽ làm tốt nhất cái nhiệm vụ của nó sẽ đưa đúng dinh dưỡng cơ thể cần và nó sẽ ngăn chặn những cái tác nhân gây tác hại cho cơ thể đó. Thế thì đấy chính là câu chuyện về sức khỏe lâu dài, đúng không ạ? Đó thì đấy là nội dung bài ngày hôm nay, đấy là về dinh dưỡng tế bào em muốn đưa đến chị Hạnh. Thì không biết là chị có cái câu hỏi nào không? Cho chị hỏi với, chị thấy từ đầu em chia sẻ là chương trình này là được làm sạch ý, thì cho chị hỏi là cái chương trình này mình làm sạch thì làm sạch đến bao giờ? Ờ, Theo chị thì cái việc mà thực phẩm có hại đấy thì nó bao giờ nó chấm dứt. chị nghĩ là cái thực phẩm có hại thì hàng ngày mình không muốn mình cũng vẫn phải ăn. Ừ. Đồ ăn thì mình cũng không có thể tự trồng tự nuôi được, cho nên mình vẫn cứ phải ăn. Ừ. Đó thì chị nghĩ là cái việc mà mình ăn đưa cái độc tố vào người thì nó sẽ không không ngừng, Ừ. chỉ trừ khi là mình không ăn nữa Ừ. thì mình mới không đưa được nguồn dinh dưỡng độc hại vào thôi. Ừ. Thế theo chị thì con người có bao giờ hết căng thẳng stress không? Ừ, thật ra là căng thẳng stress thì cái đấy sống ở trên đời thì chả có ai là không vướng phải những cái này cả. Cho À. nên là cái này thì nó sẽ là cái bệnh mà thường ngày xảy ra ở huyện rồi, không thể nào mà À, mình thay đổi. theo chị thì bao giờ môi trường hay là không khí sẽ hết độc hại, hết ô nhiễm? Thật ra là chị sống từ bé đến bây giờ thì càng thấy càng ngày nó càng ô nhiễm môi trường, chứ cũng chưa có cái khi nào mà nó đỡ, mà chỉ trừ khi là mình đi sang hẳn một cái nơi khác mình ở ấy. Thế nhưng Ừ. mà những cái điều đấy thì không thể, vì mình cũng còn rất là nhiều cái mình không thể nói là mình tôi thích sang vùng này sống vì nó không khí nó sạch hơn hay cái gì, thì điều đấy điều kiện thì mình cũng chưa có để mình làm được những cái việc đấy. Thế bằng vài cái câu hỏi như vậy thì chị đã tự trả lời được là cái mình cần phải làm sạch đến bao giờ chưa? Mình Ờ, mình nếu trả lời được cái câu hỏi là thế mình có muốn khỏe đến bao giờ? Mình muốn cơ thể của mình khỏe mạnh đến bao giờ? Mình muốn kiểm soát cân nặng cân đối đến bao giờ? Ừ. Có nghĩa là nếu mà mình vẫn còn mong muốn những cái mục tiêu của mình ấy, thì khi mà mình đạt được rồi thì mình cũng vẫn có phải duy trì cái cách mà mình bảo vệ sức khỏe, ví dụ như là được đưa những cái độc tố hàng ngày ra khỏi cơ thể, hoặc là biết những cái cách mà ăn uống như nào thì mình mới đảm bảo được cái sức khỏe vóc dáng của mình. Thì Chuẩn, không hiểu là chị nói như thế thì cũng có đúng không? chuẩn luôn. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là thông qua một vài cái câu hỏi em đặt cho chị để chị nhận ra rằng là như này, cái việc mà hàng ngày chị đưa độc tố vào người là chị không tránh khỏi, đúng không ạ? Thức ăn thức uống bây giờ, không khí ô nhiễm các thứ bây giờ là những cái tác nhân gây hại thì mình còn làm sao tránh khỏi, hàng ngày mình vẫn phải đối mặt, đúng chưa? Đúng không ạ? Thực phẩm bẩn, thực phẩm ô nhiễm, không khí ô nhiễm, nguồn nước ô nhiễm, căng thẳng stress, uống thuốc kháng sinh, rồi mọi thứ nó tác động vào cơ thể của mình, đúng không ạ? Thế thì hàng ngày phải đưa những cái thứ đấy vào người, thế thì mình phải hàng ngày mình phải khắc phục những cái đó chứ, đúng không? Hàng ngày mình phải làm sạch cơ thể chứ, đúng không ạ? Làm gì có cái chuyện mà làm sạch một ngày mà lại được cả tháng hoặc cả năm, ngày nào mà chả ăn độc tố, đưa độc tố vào người thì phải làm sạch hàng ngày chứ, đúng không? Đó, rồi cơ thể mình ngày nào mà nó chả cần dinh dưỡng tốt, đúng chị? Ngày nào nó chả Đúng. cần dinh dưỡng, một ngày mình phải ăn đến 4 đến 5 bữa một ngày cơ mà, có nghĩa là nhu cầu cơ thể của mình nó cần 4 đến 5 lần ăn dinh dưỡng một ngày cơ mà, đúng không ạ? Cho nên là cái câu chuyện là làm sạch cũng như cung cấp đầy đủ dinh dưỡng, nó sẽ diễn ra đến khi nào mình qua đời. Nếu như mình muốn khỏe mạnh, mình muốn lão hóa lành mạnh, mình không muốn là gặp vấn đề về bệnh tật thì mình phải làm thế thôi, đúng không ạ? Hàng ngày mình ăn uống, thay vì mình ăn không kiểm soát thì chịu khó mà kiểm soát đi, đúng không ạ? Hàng ngày mình ăn uống xô bồ, không kiểm soát về vệ sinh an toàn thực phẩm rồi dẫn đến bệnh tật, thì bây giờ không muốn bệnh tật thì phải kiểm soát, phải làm hàng ngày chị nhỉ, làm hàng ngày và làm đến bao giờ chết thì thôi, nếu như muốn sống khỏe mạnh, không mắc phải những cái bệnh nguy hiểm, được chưa ạ?
Cho nên Rồi. là cái quan trọng là nó xuất phát từ cái việc là mình quan niệm như thế nào về sức khỏe của mình muốn khỏe đến bao giờ, đúng không ạ? Muốn khỏe, muốn lão hóa lành mạnh, muốn không gầy không béo thì phải làm những cái việc này cả đời, được chưa ạ? Rồi, chị rõ rồi, chị cảm ơn Hải. Ok chị. Đó thì cái câu trả lời như vậy là thỏa đáng đúng không? Chị còn câu hỏi Đúng nào rồi. cho bài dinh dưỡng tế bào nữa không? Không, bài này thì chị đã rất là rõ rồi, chị rất là cảm ơn Hải đã cho chị rõ về cái phần mà hôm nay thì nói thật là lần đầu tiên mà mình biết tới cái phần cơ thể mình nó lại rất là rắc rối nhiều cái này, đôi khi mình chỉ nghĩ là ăn vào là ăn thôi chứ mình cũng chưa biết được cái nguồn nguồn cơn như thế này. Ừ. Rất là cảm ơn em. Ok, chúc mừng chị nhé, đã hoàn thành bài 3.